Vâng, xin chào các bạn. Trong cái chuỗi video clip giới thiệu nhanh về Motoscantab phiên bản 3.5 mới thì anh em chú ý là có nhiều những cái tiện ích rất hay mà anh em có thể vận dụng để sửa chữa xe và chẩn đoán xe cho anh em. Đặc biệt là trong cái chức năng mà chẩn đoán hình ảnh. Đây là một chức năng mà rất nhiều ứng dụng. Quan trọng là anh em biết cách để khai thác, và hôm nay thì tôi lại giới thiệu cho anh em thêm một cái ứng dụng nữa. Anh em nhớ là trong phiên bản 3.5 ấy, thì nó có một cái nút ở trên cái thanh công cụ ở phía trên màn hình. Anh em nhìn thấy cái thanh công cụ phía trên nó có một hình một cái máy ảnh ấy, thì khi chúng ta ấn vào đấy thì nó chụp lên màn hình. Thế chẳng hạn thì có anh em mà mới vào nghề mà anh em lại thấy một cái thông số hiện hành nhưng anh em không phân tích được là tình trạng xe nó thế nào, thì anh em có thể chụp hình ảnh đó ở một cái trạng thái, ví dụ như là trạng thái guarantee, hoặc là trạng thái tải nặng, hoặc là một cái trạng thái tải trung bình. Nói chung là anh em có thể gửi tới 3 hình ảnh, thì đồng thời là ở tải nhẹ này, ở tải trung bình, ở tải nặng, thì gửi cho Motoscantab phiên bản 3.5 thì Motoscantab sẽ tự động phân tích hình ảnh cho anh em và có thể thông báo một cách cơ bản là chiếc xe đấy tình trạng của động cơ như thế nào. Và bây giờ thì tôi sẽ làm ví dụ để anh em thấy. Chẳng hạn như là tôi đã chụp cái hình ảnh của cái thông số hiện hành của một xe đang nổ máy, và tôi sẽ hỏi là tình trạng xe thế nào. Bây giờ tôi chọn vào thanh công cụ có biểu tượng AI. Chào mừng bạn đã sử dụng chức năng hỗ trợ kỹ thuật bằng trí tuệ nhân tạo của chúng tôi. Mời bạn nhập câu hỏi vào ô bên dưới. Và tôi xin nhắc lại là tôi vừa kích tay vào biểu tượng có chữ AI và có cái tai nghe, đó là biểu tượng hỗ trợ trí thông minh nhân tạo trong Motoscantab phiên bản 3.5. Và bây giờ thì anh em sẽ làm gì? Và bây giờ thì anh em có thể là lấy cái máy ảnh của chúng ta chụp luôn cái thông số hiện hành. Ví dụ đây là cái thông số hiện hành mà tôi đã lấy của một cái xe đang nổ máy, và anh em nhìn đây thì cái xe này đang nổ ở chế độ guarantee. Và bây giờ tôi chỉ có một hành động là chụp hình lại. Và nếu như có thể thì anh em sẽ chụp cho tôi 3 trạng thái, là trạng thái guarantee, trạng thái tải nhẹ ở mức độ là 2.000 vòng phút hoặc là 3.000 vòng phút. Sau đó trạng thái tải nặng chúng ta có thể tăng tốc lên được 6.000 vòng phút, và anh em giữ ở cái trạng thái một lúc cho nó ổn định, người ta chụp hình thì hệ thống Motoscantab 3.5 sẽ phân tích anh em được tốt hơn. Và bây giờ thì tôi có thể hỏi phân tích cho tôi tình trạng động cơ xe máy hai bánh này. Nếu mà chúng ta có một cái xe cụ thể, dù là Airblade hay là SH hay là năm sản xuất bao nhiêu, công suất bao nhiêu, 150 hay là 110 hay là 125, thì thông tin nó càng chi tiết bao nhiêu thì cái khả năng phân tích càng tốt bấy nhiêu. Và bây giờ tôi tạm lấy ví dụ thôi, là mẫu thôi anh em thôi, còn anh em sẽ tự làm mà anh em thấy kết quả thật sự là không thể tin nổi. Anh em sẽ thử nhé. Bây giờ tôi sẽ kích tay vào cái mũi tên ở phía bên phải, cái phần mà tôi vừa đánh máy, và tôi chờ phân tích cho tôi giây. tình trạng động cơ xe máy hai bánh này. Anh em chờ kết quả sau một vài giây thì hệ thống Motoscantab 3.5 sẽ phân tích hình ảnh này và sẽ cho anh em cái đánh giá, nhận định cơ bản về chiếc xe này. Và anh em lưu ý là những cái thông tin này là chúng tôi hỗ trợ trong thư viện của Motoscantab, cũng là một trong những tính năng mà chúng tôi đã sử dụng đào tạo cái con AI này để chuyên dụng cho sử dụng xe máy. Nó khác biệt với những cái AI trên thị trường.
Anh em cứ dùng đi, anh em thấy là nó rất là tuyệt vời. Anh em dùng thời gian là em nghiện. Có những tình huống mà khó khăn, có cái gì khó em cứ hỏi. Chào anh chị, mình là kỹ thuật viên DTD Auto. Dựa trên ảnh live data từ Motoscantab, mình nhận xét nhanh như sau. Pin sạc 14,6V đến hệ thống sạc hoạt động tốt. Ga lăng ti tương đương 1640 vòng một phút đến ở mức chấp nhận được với nhiều xe full xăng, một số xe spec 1400-1700 vòng một phút. Nhiệt độ động cơ ECT hiển thị tương đương 41 độ và cảm biến ECT tương đương 780mV đến máy còn nguội, chưa đạt nhiệt làm việc. Oxy sensor tương đương 839V cao, trong khi đồng hồ AFA hiển thị tương đương 14.7 đến khả năng ECU đang chạy, open loop, khi máy còn lạnh nên hỗn hợp hơi dầu, oxy chưa dao động đóng vòng. TPS tương đương 488mV đến vị trí bướm ga nghỉ bình thường 0%. Thời gian full tương đương 2,2 ms đến hợp lý khi máy còn ấm nhẹ. Min, off đến chưa thấy lỗi hiện hành. MAP, IACV hiển thị NA đến hoặc xe không hỗ trợ hai thông số này, hoặc ECU không công bố dữ liệu. Kết luận tạm thời, động cơ đang nổ guarantee khi còn nguội, hỗn hợp có xu hướng dầu là bình thường ở giai đoạn làm ấm. Chưa thấy dấu hiệu hư hỏng rõ rệt từ dữ liệu này. Để đánh giá chính xác hệ thống xăng đốt, cần xem lại khi máy đủ nhiệt ECT tương đương 80-95 độ, điện áp oxy phải dao động 0.10,9V, AFA quanh 14.5-14.9, thời gian phun giảm nhẹ, vòng tua ổn định theo chuẩn của xe. Gợi ý kiểm tra tiếp theo khi đủ nhiệt, quan sát đồ thì oxy có nhảy qua lại nhanh không, nếu luôn cao đến dầu, luôn thấp đến nghèo. Kiểm tra dò gió, hút gió phụ, lọc gió, áp suất nhiên liệu, kim phun, buji, vệ sinh cảm biến oxy nếu bám muội. Gửi lại ảnh live data khi ECT 85 độ để mình so sánh trước sau. Để mình chẩn đoán theo quy trình hỏi đáp chuẩn của DTD Auto. Câu 1, anh chị cho biết giúp mình, hãng xe, tên xe, phân khối, năm sản xuất, ví dụ Honda E-Blade 125-2019. Từ câu 2 trở đi, anh chị chỉ cần trả lời yes hoặc no theo hướng dẫn mình sẽ ghi kèm mỗi câu. Vâng, anh em thấy tuyệt vời không ạ? Và đúng như tôi đã nói dự định ban đầu ấy, là anh em phải cung cấp thêm một hình ảnh nữa là khi mà máy đã nóng và cô gái đã nhận định là xe này đang cho thấy nguội, thì cái việc làm ấm và cái hoặc khí nó hơi dầu như vậy là cũng là bình thường. Và cô cũng có nói là theo cái chuẩn của DTD Auto thì cung cấp thêm 4 cái thông tin là hãng xe, tên xe, phân khối và năm sản xuất. Ví dụ như là Honda E-Blade 125-2019 chẳng hạn. Và từ câu hỏi trở đi thì anh em chỉ cần trả lời yes hay no thôi. Còn máy sẽ tự động phân tích và tập tính toán, cuối cùng sẽ đưa ra kết luận cuối cùng cho anh em. Và đấy là một cái ứng dụng mà chỉ duy nhất ở máy Motoscantab và Motoscantab phiên bản 3.5 thì mới có thể làm được cái điều như vậy. Cũng mong anh em là nhanh chóng cập nhật phiên bản 3.5 vì chúng tôi hỗ trợ cập nhật miễn phí. Thì từ phiên bản 3.5 thì anh em hãy tận dụng tất cả những cái tiện ích và những cái thế mạnh của công nghệ thời đại mà duy nhất chỉ có máy Motoscantab hỗ trợ được cho anh em. Và mong anh em là khai thác triệt để những cái gì anh em đã được sở hữu. Vâng, cảm ơn anh em đã theo dõi và phát huy những cái tính năng mới trong phiên bản Motoscantab 3.5. Xin trân trọng cảm ơn.